Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 93 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong cuộc đời của người phụ nữ thì bộ ngực đóng một vai trò hết sức quan trọng, đó là thực hiện thiên chức làm mẹ, tạo nên một nét đẹp quyến rũ của người phụ nữ và để bảo vệ hạnh phúc gia đình. Nhưng chúng ta ít biết rằng vú là một cơ quan dễ bị tổn thương nhất, trong đó có căn bệnh nguy hiểm đó là ung thư vú. Vậy căn bệnh ung thư vú nguy hiểm như thế nào? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu và đồng hành cùng bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay là bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày để chúng ta hiểu rõ hơn về căn bệnh nguy hiểm này. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, như Dược sĩ Ngọc Quyên vừa giới thiệu, thì trong cái chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức tuần này, tôi xin trình bày với quý vị về một cái căn bệnh rất thường gặp ở phụ nữ, đó là căn bệnh ung thư vú. Trước khi đi vào chủ đề chính thì tôi xin nói về cái tầm quan trọng của bầu ngực của người phụ nữ. Thì như quý vị đã biết, bộ ngực của phụ nữ nó đóng một cái vai trò rất là to lớn trong cái đời sống con người. Thứ nhất là cái thiên chức làm mẹ. Thì khi mà người phụ nữ mang thai và sinh một em bé ra thì cái nguồn dinh dưỡng chính để cho em bé được sống và phát triển đó là các cái nguồn dinh dưỡng từ sữa mẹ, và không có một cái nguồn sữa nào mà trong đó nó có những cái loại kháng thể để giúp cho em bé có thể chống chọi được với các cái sự nhiễm trùng, nhiễm khuẩn từ bên ngoài khi mà em bé phải tiếp xúc với cái môi trường hoàn toàn là mới lạ đó. Vấn đề thứ hai nữa là khi mà em bé được bú mẹ thì nó phát sinh ra cái tình cảm mẹ con. Khi mà em bé được ủ ấm bằng chính cái nhiệt độ của cơ thể và cái sự áp da với da thì nó truyền tải, rồi nghe cái nhịp tim của người mẹ đập, nó cảm nhận được cái tình cảm mà người mẹ dành cho con. Thứ hai nữa đó là khi mà người mẹ cho con bú thì ngoài những cái vấn đề lợi ích đem lại cho người con thì người phụ nữ cũng nhận được rất nhiều cái lợi ích về việc cho con bú, đó là tránh được những cái bệnh ung thư, rồi tránh được nó là một cái biện pháp tránh thai rất là hữu hiệu, và ngoài ra thì nó còn giúp cho cái bộ ngực phát triển được đầy đặn khi mà người phụ nữ đó cho con bú bằng sữa mẹ của mình. Vai trò thứ hai là như quý vị đã biết, người phụ nữ có một cái nét đẹp nổi bật nhất, đó là nhờ vào cái vòng một. Thì cái vòng một của người phụ nữ nó là một cái cơ quan chính để tạo nên một cái nét đẹp kỳ diệu nhất của người phụ nữ. Đó là cái vòng một mà Thượng Đế đã ban tặng riêng cho người phụ nữ. Tác dụng thứ ba là ngoài hai cái nhiệm vụ chính ở trên thì người phụ nữ có một cái bầu ngực là một cái biểu hiện giới tính rất là đặc biệt của người phụ nữ. Qua đó nó gián tiếp bảo vệ được cái hạnh phúc gia đình của người phụ nữ. Đó là những cái tầm quan trọng của cái bầu ngực của người phụ nữ. Thưa quý vị, cái tầm quan trọng của vòng một nó quan trọng như vậy, nên cái việc chăm sóc, bảo vệ núi đôi của người phụ nữ là một việc làm hết sức cần thiết đối với chị em phụ nữ. Và một trong những cái bệnh lý thường gặp nhất ở người phụ nữ đó là bệnh ung thư vú. Ở trong cái chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức kỳ thứ 93 lần này, chúng tôi sẽ trình bày với quý vị về cái căn bệnh nguy hiểm này. Mời quý vị cùng theo dõi. Đầu tiên tôi xin nói về tổng quan tình hình dịch tễ cái bệnh ung thư vú trên thế giới cũng như là tại Việt Nam. Thì như quý vị đã biết, ung thư vú là một cái loại ung thư thường gặp nhất ở nữ giới. Hàng năm thì ở trên thế giới có khoảng 2 triệu người được chẩn đoán là mắc bệnh ung thư vú, và khoảng 600.000 người bị tử vong do cái căn bệnh này. Theo thống kê của Globocan năm 2018 đó, thì ở nước ta có gần 165.000 ca mắc ung thư mới. Trong đó ung thư vú là 15.000 người, nó chiếm tỷ lệ 9,2%. Và cũng trong năm 2018 thì Việt Nam ghi nhận hơn 6.000 trường hợp tử vong vì căn bệnh ung thư vú này. Thì quý vị biết đây thực sự là một cái con số đáng lo ngại, bởi vì ung thư cũng là một cái bệnh ung thư thường gặp nhất ở nữ giới. Chúng tôi cũng xin nhắc lại là mục tiêu của phòng khám đó là phổ biến những cái kiến thức y học phổ quát cho cộng đồng, nên là chúng tôi sẽ trình bày
một cái cách khái quát, không có đi chuyên sâu về chuyên môn, để giúp cho mọi người có một cái nhìn tổng quan về cái căn bệnh này, và từ đó nó đóng góp cái ý thức bảo vệ, phòng tránh và xử trí thích hợp mà khi mà chẳng may chúng ta bị mắc cái căn bệnh quái ác này. Thứ hai là tôi sẽ trình bày về định nghĩa ung thư vú là gì. Ung thư vú là cái tình trạng bệnh lý do tế bào tuyến vú phát triển bất thường và không có kiểm soát được. Nó tạo ra các cái khối u ác tính và nó có khả năng xâm lấn chung quanh và di căn đi xa cái cơ quan đích của nó. Bình thường thì các cái tế bào tuyến vú được sinh ra và mất đi theo một cái chu trình đã được cài đặt sẵn từ trước. Cái cơ chế này nó giúp cho cái số lượng tế bào tuyến vú được sinh ra với cái số lượng vừa đủ cân bằng giữa cái số lượng tế bào sinh ra và tế bào chết đi. Nhưng mà vì một cái lý do nào đó, đặc biệt là cái sự đột biến gen nó xảy ra và cái hệ thống miễn dịch của cơ thể không có kiểm soát được, thì những cái tế bào này nó sẽ nhân đôi nên phát triển một cách bất thường, liên tục, và khi mà nó mất kiểm soát như vậy thì nó tạo thành cái khối u gồm rất nhiều các cái tế bào không bình thường. Đó là các cái khối u ác tính tại vú, hay còn gọi là cái ung thư vú. Những cái tế bào này nó có khả năng xâm lấn vào mạch máu, mạch bạch huyết xung quanh, và nó có thể di căn đến cái vùng xa cái vị trí ban đầu và nó tạo ra các cái khối di căn. Và ung thư vú thì có thể gặp được cả ở nữ giới và nam giới. Tuy nhiên là ở nữ giới là chủ yếu. Trung bình cứ 100 ca ung thư vú được chẩn đoán thì chỉ có 1 ca xảy ra ở nam giới thôi. Ở trên màn hình quý vị thấy đó, đây là một cái tuyến vú bình thường của người phụ nữ, gồm có các cái cơ thành ngực, có các cái ống tuyến sữa và có các cái nang tuyến sữa. Nó theo cái ống tuyến nó tiết sữa ra ngoài cái núm vú của người phụ nữ. Thì đây là một cái cấu trúc bình thường của người phụ nữ. Đây là một số các cái hình ảnh về bệnh ung thư vú để cho quý vị tham khảo. Những cái hình ảnh rất là đặc trưng của những cái tình trạng ung thư tuyến vú. Tôi sẽ đi vào phần thứ ba, đó là nguyên nhân gây ung thư vú. Thì quý vị đã biết bệnh ung thư vú sinh ra do các cái đột biến về gen làm cho cái tế bào sinh sản không kiểm soát được. Có nhiều cái lý do mà cơ thể có các cái biến đổi gen, trong đó có khoảng 5 đến 7% các cái trường hợp có nguyên nhân di truyền, còn lại hơn 95% là nó chịu ảnh hưởng bởi các cái tác động của yếu tố môi trường cũng như là cái lối sống của nó. Di truyền thì nó có khoảng 5 đến 7% các cái trường hợp ung thư vú do các cái đột biến gen. Những cái đột biến gen di truyền này nó có từ khi mà con người được sinh ra và chúng ta không có thể thay đổi được nó. Ngoài cái gen BRCA ra thì còn có một số các cái gen đột biến khác nữa, như là B53 chẳng hạn. Nó cũng tác động vào cái quá trình hình thành cái khối u tuyến vú. Cái yếu tố thứ hai là yếu tố môi trường. Thì những cái tác nhân từ môi trường như là tia tử ngoại, tia X, hóa chất hay là các cái loại vi sinh vật thì được gọi là các cái tác nhân sinh ung thư, và được chứng minh là nó có liên quan đến cái việc làm tăng cái nguy cơ mắc ung thư nói chung và ung thư vú nói riêng. Những cái tác nhân này nó làm cho các cái gen dễ bị đứt gãy trong cái quá trình sao chép, và nó là cái điều kiện thuận lợi để các cái đột biến xuất hiện và nó hình thành ung thư. Thứ ba là lối sống. Thì ung thư vú nó có liên quan đến cái tình trạng thừa cân, béo phì, những cái người uống rượu bia nhiều, hút thuốc nhiều và trên những cái cơ thể ít vận động. Do các cái tế bào tuyến vú nó hoạt động phụ thuộc vào cái nội tiết tố estrogen, và các cái nguyên nhân nó làm tăng estrogen thì đều có thể làm tăng cái nguy cơ ung thư vú. Thừa cân, béo phì, rồi uống rượu bia nhiều, đặc biệt là một số chị em sử dụng cái liệu pháp hormone estrogen thay thế đó, tức là các người phụ nữ mà mãn kinh thì người ta dùng cái liệu pháp estrogen này để ta cải thiện cái tình trạng mãn kinh đó, thì nó dễ làm cho phơi nhiễm với estrogen nhiều hơn và nó kích thích các cái tế bào tuyến vú tăng sinh, một cái điều kiện để các cái đột biến sinh ung thư nó xuất hiện. Thừa cân, ít vận động còn có liên quan đến cái nguy cơ mà tăng cái tỷ lệ tái phát ở những người đã mắc ung thư vú rồi.
Thứ tư là cái khả năng miễn dịch của cơ thể. Cái điều này nó đóng một cái vai trò quan trọng trong cái việc tìm và tiêu diệt các cái vật thể lạ ở trong cơ thể, bao gồm các cái tế bào ung thư. Thì một cái khối u ác tính nó chỉ có thể hình thành được nếu mà nó vượt qua hết các cái chặng kiểm soát của hệ miễn dịch. Nếu mà một cái tỷ lệ rất nhỏ thôi so với lại các cái khối lượng gen biệt đột biến mà nó xảy ra đó, thì nó cũng thể là thoát khỏi cái vòng kiểm soát của hệ miễn dịch và nó làm cho các cái tế bào đột biến và nó gây ung thư. Như vậy thì về mặt nguyên tắc đó, nếu mà có một cái hệ miễn dịch khỏe mạnh và hoạt động tốt thì cái nguy cơ mắc bệnh ung thư nó cũng sẽ ít hơn, và do đó là kể cả cái bệnh ung thư vú nó cũng sẽ được giảm đi nếu mà cơ thể chúng ta có một cái hệ miễn dịch khỏe mạnh. Như vậy thì hầu hết các cái trường hợp ung thư vú đều không có xác định được nguyên nhân một cách cụ thể. Những cái yếu tố về vật lý, phóng xạ, hóa chất hay là suy giảm miễn dịch, lối sống mà chúng ta vừa nói ở trên đó, thì nó chỉ gọi là các cái yếu tố nguy cơ thôi. Có nghĩa là cái việc tiếp xúc với các yếu tố đó không nhất thiết là cái nguyên nhân trực tiếp gây ra ung thư, nhưng mà nó làm cho cái nguy cơ mắc bệnh ung thư cao hơn những cái người mà không tiếp xúc. Hơn nữa là các cái tác động của các cái yếu tố nguy cơ này nếu mà nó cộng gộp lại, nó xảy ra liên tục và kéo dài thì cái nguy cơ mắc bệnh ung thư vú càng cao lên. Thì quý vị nhìn lên màn hình để chúng tôi minh họa một số các cái hình ảnh mà bệnh ung thư gây ra. Thì đây là một cái tuyến vú bị ung thư. Đó, các bạn thấy không, là những cái tình trạng tổn thương vú rất là trầm trọng và nó để lại những cái hậu quả vô cùng là to lớn trên cái cơ thể người bệnh. Bây giờ tôi sẽ trình bày về các cái triệu chứng của bệnh ung thư vú. Thì ung thư vú là một cái bệnh lý nó có cái quá trình hình thành bệnh kéo dài các bạn. Do đó là một cái khoảng thời gian dài, mặc dù cái khối u đã hình thành rồi nhưng mà có khi là chúng ta cũng không có thấy có các cái triệu chứng gì. Chị em phụ nữ thì được khuyến cáo là nên tự khám vú của mình thường xuyên để biết được cái tình trạng bình thường của vú và cái tình trạng bất thường, để chúng ta kịp thời phát hiện những cái thay đổi tại vú khi mà nó vừa mới xuất hiện. Các cái triệu chứng và các cái dấu hiệu thường gặp ở bệnh nhân ung thư vú thì nó bao gồm: thứ nhất là đau. Đau thì nó có thể không liên quan đến kỳ kinh, hoặc là đau ở một bên vú, đau có giai đoạn hay là đau kéo dài. Cái sự thay đổi thứ hai là thay đổi về da và thay đổi ở núm vú. Thì các cái thay đổi này nó có thể là người ta cảm thấy là cái da ở bầu ngực của người ta nó dày lên, nó có khi là nó sần sùi, hoặc là da vú nó trở lên căng bóng kèm theo phù nề đỏ lên và nó có thể là đau, hoặc là cái núm vú nó bị tụt vào phía trong, nó kéo co vào phía bên trong, nó làm cho biến dạng cái núm vú đi. Cái triệu chứng thứ ba nữa là chảy dịch hoặc là cái máu ở cái đầu núm vú. Thì cái đầu vú tự nhiên mà mình thấy nó chảy dịch hoặc là nó có lẫn máu đó và nó có kèm theo đau, thì đặc biệt là nó có các cái triệu chứng bất thường như vậy thì chúng ta phải đi khám kịp thời. Cái triệu chứng thứ tư là sờ có thể thấy những cái khối u bất thường ở vú hoặc là ở nách. Các cái khối này nó có thể cố định và cũng có khi là nó chưa có di căn ra thì nó có thể là nó di động. Cái kích thước nó to nhỏ rất khác nhau và cái ranh giới nó cũng không có thể xác định được một cách rõ ràng. Đó là những cái triệu chứng chính của một cái bệnh ung thư mà chúng ta có thể chủ quan chúng ta khám được trên lâm sàng, cũng như là người phụ nữ có thể tự khám cho mình được. Cái phần tiếp theo là cái chẩn đoán ung thư vú. Thì hiện nay đó nó có rất nhiều các cái phương pháp để chẩn đoán, nhưng mà chẩn đoán ung thư vú thì cần dựa vào các cái kết quả xét nghiệm mô bệnh học, bao gồm chọc hút cái kim nhỏ của tuyến vú và làm sinh thiết. Thì chọc hút cái kim tuyến nhỏ ở tuyến vú đó thì đây là một cái xét nghiệm để đánh giá cái hình thái tế bào của tuyến vú. Thứ hai nữa là sinh thiết kim tuyến vú hay còn gọi là sinh thiết lõi, là một cái xét nghiệm để đánh giá cái cấu trúc của tổn thương tại tuyến vú. Cái kết quả mà bệnh học, xin lỗi quý vị, kết quả mô bệnh học
được coi là cái tiêu chuẩn vàng để chẩn đoán được xác định là có bị ung thư tuyến vú hay không. Kế đến nữa là chúng ta xét nghiệm hóa mô miễn dịch và xét nghiệm gen. Thì những cái xét nghiệm này thường là được làm sau khi mà đã được chẩn đoán xác định là mắc ung thư rồi. Nhiều trường hợp là sau khi mà đã được phẫu thuật cái khối u vú đó, thì cái kết quả này nó sẽ nói lên cái đặc điểm của bệnh ung thư vú, tức là cái mức độ ác tính, rồi cái tốc độ phát triển của cái khối u nó nhanh hay chậm. Nó có nhiều cái nhóm bệnh ung thư vú khác nhau, và do đó dựa vào cái kết quả xét nghiệm hóa mô miễn dịch này thì người ta sẽ đưa ra được cái phương pháp điều trị khác nhau. Cuối cùng là chẩn đoán giai đoạn của bệnh. Thì để xác định cái giai đoạn ung thư vú đó, người ta thường dựa vào 3 cái yếu tố chính. Thứ nhất là cái tình trạng khối u của vú, bao gồm cái kích thước khối u và cái mức độ xâm lấn của khối u ra những cái cơ quan chung quanh. Thứ hai là cái tình trạng di căn hạch, nó đã có hạch ở các cái vùng lân cận hay chưa. Thứ ba là cái tình trạng di căn xa, và dựa vào những cái thông tin đó thì các bác sĩ sẽ xếp loại ung thư ra những cái giai đoạn khác nhau. Thì nó gồm có 5 giai đoạn: giai đoạn 0, giai đoạn 1, 2, 3 và 4. Thì cái giai đoạn 0 tức là cái giai đoạn ung thư nó còn nằm rất nông ở ngay trên cái bề mặt của da của cái mô tuyến vú, và nó chưa có di căn ra xa, thì gọi là cái mức độ 0. Và cái giai đoạn 4 là cái giai đoạn mà cái khối u này nó đã di căn xa rồi, thì đó là cái giai đoạn thứ tư. Người ta phân ra các cái giai đoạn như vậy để người ta có những cái hướng can thiệp khác nhau tùy vào từng giai đoạn của bệnh. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về căn bệnh ung thư vú. Trong chương trình tuần tới, chúng tôi sẽ hướng dẫn quý vị cách tự khám tầm soát ung thư vú tại nhà. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông bên dưới màn hình để đón nhận những video tiếp theo của chúng tôi về các bệnh lý thường gặp và các giải pháp về sức khỏe con người. Cảm ơn các bạn đã luôn cùng đồng hành cùng chúng tôi. Xin kính chúc quý vị một tuần mới an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.